Chào mừng mọi người đến với chương trình The Measure of Success, hay còn được gọi là thước đo của thành công. Ở chương trình này, chúng ta sẽ cùng trò chuyện với các khách mời là những người có danh có tiếng hoặc là các chuyên gia trong những lĩnh vực như là tài chính ngân hàng, công nghệ thông tin và về nghệ thuật. Ở chương trình podcast này, Ba Lan mong muốn giải đáp các thắc mắc của các bạn sinh viên khi chọn ngành chọn trường ở Ba Lan nói riêng và ở châu Âu nói chung. Và đây cũng là cơ hội để các khách mời chia sẻ những cái bí quyết thành công và những kinh nghiệm nghề nghiệp của họ cho các bạn sinh viên. Ngày hôm nay đến với buổi trò chuyện, chúng ta có khách mời là anh Vũ Văn Đoá. Thì anh có thể giúp em chia sẻ một số điều về lý lịch chích ngang của anh. Chào Hoàng, chào tất cả các bạn khán thính giả đang theo dõi chương trình podcast của Ba Lan. Mình xin tự giới thiệu, mình tên là Đoá. Mình là cựu du học sinh Việt Nam tại Ba Lan. Mình đã sang Ba Lan du học năm 2011 và mình đã tốt nghiệp trường Đại học Kinh tế SK Warsaw vào năm 2014. Sau đó thì có một thời gian là mình đi làm cho các tập đoàn ngân hàng quốc tế ở Ba Lan. Và gần đây nhất thì là mình làm việc cho ngân hàng đầu tư Goldman Sachs. Hiện tại thì mình đang công tác tại công ty Tokenomics. Đây là một cái công ty trao đổi tiền Bitcoin. Hiện tại mình cũng đang là CEO điều hành chính của Ba Lan. Đầu tiên anh có thể cho em biết cơ duyên nào đã đưa anh đến với Ba Lan? Đó là một cái cơ duyên liên quan rất nhiều đến cái định hướng của bố mẹ mình. Từ khi mà mình học cấp 3 thì bố mẹ đã có cái định hướng là luôn thôi thúc mình là học tập ở trường cấp 3 và có những cái điểm số tốt, để sau này khi mình kết thúc học cấp 3 thì mình có thể đăng ký xin được những cái học bổng đi du học ở nước ngoài. Cái việc mình đi du học ở Ba Lan thì thực ra nó cũng là một cái nguyện vọng thứ hai của mình. Vì trước đó là mình có đăng ký đi du học ở New Zealand, tuy nhiên thì vì cái điều kiện của mình không cho phép, yêu cầu của việc đi du học, xin học bổng đi du học ở New Zealand thì rất là cao và mình không đạt được cái tiêu chí đó. Nên là lúc đó là mình có nhận được một cái học bổng đi du học ở Ba Lan. Và với cái thời điểm đó thì đi du học ở Ba Lan, một cái nước ở châu Âu, thì nó đã là một cơ hội rất tốt đối với mình. Nên là mình đã quyết định là đi sang Ba Lan. Ba Lan ấy thường không phải là một điểm đến du học mà các bạn sinh viên cân nhắc đầu tiên ấy. Thì anh có bị một cái trở ngại gì từ phía gia đình mình? Thực ra thì bố mẹ mình luôn có cái mong muốn là mình được đi ra nước ngoài để được học tập ở một cái môi trường tốt hơn, cũng như là được trải nghiệm những cái trải nghiệm mà một người sinh viên ở trong nước không được trải nghiệm. Nên là khi mà mình có cái cơ hội đi du học ở nước ngoài thì dù nó ở một cái nơi khác so với cái nguyện vọng một của mình, tuy nhiên bố mẹ mình cũng rất là ủng hộ mình để đi ra ngoài du học. Anh còn nhớ cái kỷ niệm đầu tiên của mình khi đặt chân đến Ba Lan không? Cái kỷ niệm mà mình nhớ nhất đó là cái cảm giác đầu tiên khi mình đặt chân đến cái đất nước Ba Lan. Mình sang Ba Lan lúc đó là cuối tháng 9 đầu tháng 10. Thì lúc đó nó đang là mùa thu ở Ba Lan. Thì như Hoàng biết là ở mùa thu của Ba Lan thì nó ở châu Âu nên cái khí hậu nó hơi se nhẹ lạnh một chút. Những cái lá cây thì bắt đầu nó ngả vàng vào những cái thời gian đó. Nên nó tạo cho mình một cái cảm giác nó rất là lạ, nó rất là mới mẻ. Đặc biệt là cái khí hậu lúc đó ấy, thì như Hoàng biết là ở Việt Nam vào cái thời điểm tháng 9 tháng 10 ấy, thì khí hậu rất là khắc nghiệt, nó rất là nóng. Và mình đã vừa mới đặt chân xuống máy bay mà mình được tận hưởng cái khí trời nó mát mẻ, rồi cái khung cảnh nó lãng mạn như thế, thì nó gây một cái ấn tượng rất là mạnh đối với mình. Và mình gần như là mình không thể nào quên được cái giây phút đầu tiên đấy. Thế thì trong 4 mùa ở Ba Lan ấy, anh thích mùa nào? Mùa thu là cái mùa lãng mạn thì mọi người cảm thấy nó rất là nhẹ nhàng. Nhưng để mà cho mình chọn ấy, thì mình thích cái mùa hè hơn. Nếu mà ở Ba Lan lâu năm ấy, thì cái mùa đông nó cũng khá là lạnh, thì nó cũng kéo dài. Cho nên khi mà có mùa hè nó đến ấy, thì mọi người cảm thấy nó rất là hưng phấn, nó rất là nhiều năng lượng hơn. Và cái nhiệt độ nó cũng không quá khắc nghiệt, cho nên là cái mùa hè nó có cái gì đấy mà mình thích mùa hè hơn. Em cũng thích mùa hè vì nó cái năng lượng từ ánh sáng mặt trời nó cũng nhiều hơn ấy. Mặt trời có thể mọc từ 4 giờ sáng cho tới tận 10 giờ tối. Khi mà mình sang là mình thấy quái sao mùa hè mà đến tầm 8 giờ tối mà nó vẫn còn có ánh sáng, và lúc đấy là mình vẫn có thể đi ra công viên rồi nhìn được mọi thứ rất là bình thường. Nó cũng rất là khác so với Việt Nam. Thì anh cũng chia sẻ là anh là cựu sinh viên của trường SK2 ấy. Thì anh còn nhớ một cái kỷ niệm nào hay ho về trường này không? Nhiều, rất nhiều. Khi mà sang một cái đất nước khác, được học ở cái ngôi trường SK2, và mình cũng lại ở trong cái ký túc xá của trường SK2, nên là khi đó là mình đã có cái cơ hội để
tiếp xúc với rất nhiều những cái bạn sinh viên quốc tế khác mà có cùng cái hoàn cảnh giống như mình. Cái khoảng thời gian mà sinh viên mà chơi cùng nhau, học cùng nhau rồi ở chung một cái ký túc xá ấy, nó tạo ra rất nhiều những cái kỷ niệm mà đáng nhớ đến tận bây giờ, khi mà mỗi người bạn bè của mình, bạn học đấy, là mỗi người đi một nước khác nhau rồi làm những công việc khác nhau, nhưng nhiều khi có cái cơ hội để nói chuyện với nhau thì luôn kể về những cái kỷ niệm ngày xưa. Em thường nghe mọi người bảo ấy, những sinh viên học trường SK2 ấy thường là mọt sách vì cái đầu vào của SK2 khá là cao ấy. Điều này có đúng không anh? Thực ra thì mọt sách thì trường nào cũng có. Nhưng mà theo mình ấy thì trường SK2 ấy, thì nó là một cái ngôi trường, nó có cái tinh thần, tức là cái môi trường học tập rất là chuyên nghiệp, bởi vì các giáo sư đầu ngành rồi những cái giáo sư có trình độ chuyên môn rất là cao, họ về trường SK2 để giảng dạy cho sinh viên. Tuy nhiên thì ngoài những cái việc trường lớp thì những cái công ty, những cái tập đoàn thì họ cũng về trường SK2, về cái khuôn viên của trường để họ tạo ra những cái event, những cái hội chợ việc làm rồi những cái workshop cho sinh viên trường SK2 được tham gia, thì nó tạo nên một cái môi trường nó năng động. Mình nhận thấy là cái môi trường của trường SK2 này nó vừa học tập mà có cái môi trường học tập rất là tốt, hai nữa là cái môi trường để trải nghiệm những cái hoạt động ngoại khóa cũng cực kỳ là năng động, tức là sinh viên họ cũng rất là năng động, chứ không chỉ có như một sách như Hoàng nói. Thì em cũng nghĩ là khi còn trên ghế nhà trường ấy, bên cạnh việc học thì mình cũng nên ưu tiên những cái mối quan hệ, vì sau này nhất là làm về ngành tài chính thì nó là những cái mối liên kết sau này mà mình có thể tìm đến và mở rộng cái quan hệ của mình hơn. Trường SK2 ấy, đây cũng là một ngôi trường khá là danh tiếng ở Ba Lan này, thì bằng cấp nó có phải một cái vũ khí giúp anh xin việc? Theo mình ấy, đúng, nó tạo một cái điều kiện tốt hơn để cho ví dụ những cái nhà tuyển dụng họ nhìn vào và bạn này học ở những cái trường như này, thì tức là họ đã giảm thiểu bớt đi một cái thời gian để họ phải kiểm duyệt xem là bạn này học trường nào rồi những cái background như nào. Ngay cái trường đại học đó họ đã làm một cái bước đầu tiên cho cái nhà tuyển dụng đó rồi, tức là một cái bước lọc rồi. Tuy nhiên đối với mình thì mình nghĩ là cái bằng cấp thì nó không phải là tất cả, bởi vì khi mà bắt đầu làm việc trong một cái tổ chức nào đó thì những cái trình độ chuyên môn của bạn, những cái soft skill của các bạn là làm thế nào làm được việc nhóm, làm thế nào để giải quyết được công việc khi mà gặp những cái khó khăn, thì cái đấy thì nó quan trọng hơn rất là nhiều so với cái bằng cấp. Nhưng mình cũng không phủ nhận là nếu mà các bạn có một cái như là những cái vũ khí, những cái bộ áo giáp nó đẹp đẽ hơn thì dĩ nhiên là bao giờ nó cũng sẽ nó sẽ tạo được cho bạn một cái sự thuận lợi hơn rất là nhiều. Những khách mời khác ấy cũng chia sẻ với em thì cái quá trình mình học đại học ấy thì mình sẽ là khoảng thời gian để mình tích lũy kiến thức, nó là những cái nền tảng cơ bản nhất, và khi mà mình vào môi trường làm việc ấy thì chắc chắn mình cũng sẽ được các công ty huấn luyện lại mình, training mình kỹ càng và tốt hơn ấy. Thì anh có thấy điều đấy đúng không? Điều đấy là đúng. Nói lại một chút về cái công việc đầu tiên kiến thức của mình, thì khi mà mình bắt đầu có được cái công việc đó, trước đó mình cũng nghĩ là bây giờ đi làm chắc là vận dụng rất là nhiều những cái kiến thức mình đã học ở trường lớp các thứ. Nhưng thực ra thì khi mà bắt đầu tiếp nhận cái công việc đầu tiên thì bắt đầu 2 tuần đầu là mình được công ty giới thiệu về những cái văn hóa, rồi những cái chức năng của công ty của họ, rồi những cái phòng nhóm, rồi những cái đội nhóm. Sau đó thì họ lại đưa mình vào cái team của mình, và mình dành đến 1 tháng có một người bạn giống kiểu một cái người là buddy, thì họ bắt đầu là họ dạy cho mình những cái từ rất là nhỏ nhỏ. Và sau đó thì mình một thời gian mình cảm thấy những cái kiến thức của mình đã học ở trường ấy thì nó giúp cho mình hiểu được cái công việc hiện tại của mình nhanh hơn thôi, chứ nó không phải là hoàn toàn là áp dụng toàn bộ những cái kiến thức ở trường vào. Với công việc đầu tiên của anh ấy, anh có gặp cái sự trở ngại nào khi tìm được công việc này không? Khi mà mình bắt đầu là học xong đại học ở trường SK2 thì mình cũng bắt đầu như những cái bạn sinh viên khác thôi, thì mình cũng bắt đầu giải CV. Thì lúc đó là mình giải CV rất là nhiều. Tất cả những cái công ty mà mình muốn làm việc, từ tài chính rồi những công ty về logistics, rồi những công ty import export đó, thì mình cũng giải hết ở Warsaw, rồi cũng như những thành phố khác, Poznań, Wrocław, rồi Kraków, đủ các nơi. Mình cũng đã từng là đi gọi là giấu chân ở rất là nhiều những cái văn phòng của các công ty ở Warsaw để phỏng vấn đó. Sau đó thì cuối cùng thì mình mới gọi là có một cái cơ hội, có một cái công việc đầu tiên. Đó là những cái khó khăn. Sau một khoảng thời gian mà chày da tróc vẫy để tìm được một cái công việc đầu tiên ấy, thì bản thân anh có rút kết ra được một cái điều gì để nhắn nhủ với các bạn sinh viên không? Để động viên tinh thần của các bạn? Đối với mình nghĩ là ở đâu cũng vậy, cơ hội được chia sẻ cho tất cả mọi người. Dù là bạn có ở một nơi khác, nước khác đến đây, bạn có một cái background khác, thì bạn vẫn nhận được một cái điều kiện, một cái cơ hội học tập từ cái ngôi trường đó trao cho bạn. Nghĩa là sao? Nghĩa là bạn luôn có một cái cơ hội nó san bằng cho tất cả mọi người. Kể cả bạn là một người nước ngoài, học ở một ngôi trường nước ngoài và sau đó đi xin việc ở một công ty nước ngoài,
thì các bạn luôn nên nhớ là các bạn đã có những cái cơ hội cũng không khác gì so một người sinh viên bản xứ học cơ trường trong nước của họ. Bởi vì cơ hội là chia sẻ đều với nhau, thì các bạn nên tự tin vào cái kiến thức các bạn đã được trau dồi trong trường lớp, và các bạn nên tự tin là chủ động gửi CV cho các nhà tuyển dụng, gửi CV thử nhiều nơi để tạo cho mình có nhiều cái cơ hội hơn đó, để mình được va vấp, để mình được va chạm xem là cái thị trường việc làm ở cái nơi mình muốn làm việc nó như thế nào. Thì em cũng được nghe chia sẻ từ những anh chị khác ấy, là khi mình đi du học thì nó như một cái ngôi nhà thứ hai của mình, và khi mình học xong rồi ấy, mình cũng hãy tự tin nộp những cái bằng, những cái CV của mình đến những cái công ty để có một khoảng thời gian thực tập và trải nghiệm cái môi trường làm việc trước khi về nước. Công việc đầu tiên của anh là làm ở công ty nào nhỉ? Công việc đầu tiên của mình đó là ở một công ty của Mỹ có trụ sở ở tại Krakow. Thì đây là một cái tổ chức tài chính và họ cung cấp những cái dịch vụ về tài chính cho những cái quỹ đầu tư. Họ có trụ sở trên toàn thế giới, trên khắp các châu lục, và trụ sở chính của họ thì ở Boston, Mỹ. Khi đó mình làm việc cho cái công ty này. Công ty có tên là Brown Brothers Harriman ở Krakow, nếu các bạn có search thì cũng có thể tìm được. Thì lúc đó là mình làm ở vị trí là báo cáo tài chính. Thì công việc đó là chuẩn bị những cái báo cáo tài chính từng quý rồi từng tháng để báo cáo cho họ những cái lỗ lãi, để họ có những cái đưa được ra những cái quyết định tốt hơn cho cái quỹ đầu tư của họ. Đó là cái công việc đầu tiên của mình. Về những công việc tiếp theo của anh thì cũng liên quan về ngành tài chính ngân hàng nhiều hơn, thì anh có thể liệt kê giúp em một vài tên công ty không? Sau đó cái công ty thứ nhất của mình thì mình có chuyển qua làm cho HSBC được 3 năm. Và gần đây nhất là mình có làm ở trong ngân hàng Goldman Sachs ở Warsaw. Thì anh có rút kết được một điều gì hay ho từ những cái công ty này mà anh học được không? Hay ho thì mình có thể có những cái lời khen ngợi cho những công ty này đi. Bởi vì tất cả những cái tập đoàn lớn họ luôn có những cái văn hóa riêng của họ để tạo ra một cái đặc trưng riêng cho cái thương hiệu, và cũng như là một cái gọi là employer branding đó, thì để họ thu hút được những cái nguồn nhân lực, những cái nhân tài để làm việc cho họ. Hai nữa là họ có nhiều những cái chính sách rất là tốt cho những cái nhóm người thiểu số. Ở đây mình nghĩ là những người, ví dụ như người nước ngoài đến đất nước Ba Lan làm việc đó, chung trong một công ty cùng một môi trường với những người bản địa, hoặc là những cái nhóm LGBT. Thì những cái công ty tập đoàn lớn này thường thì họ có những cái chính sách để họ hỗ trợ những cái nhóm này có được những cái điều kiện tốt hơn để hòa nhập với cái bản xứ của Ba Lan đó. Thì đấy là những cái mà mình cảm thấy là những cái công ty tập đoàn lớn họ làm rất là tốt, bởi vì họ tạo ra được cái môi trường làm việc rất là bình đẳng cho tất cả mọi người. Anh có thấy một cái sự thuận lợi hay khó khăn nào khi làm việc ở những cái tập đoàn lớn như vậy, ở khía cạnh là một người nước ngoài và một người Việt nữa? Khó khăn thì mình nghĩ là tất cả mọi người khi bắt đầu đi làm ở một cái môi trường mới thì đều gặp những cái khó khăn, ví dụ những cái gọi là hòa nhập với cái môi trường làm việc, rồi là hòa nhập với cái team của mình, phải có cái mối quan hệ tốt với đồng nghiệp, rồi là vừa là phải học những cái kỹ năng mới, bởi vì đấy là một công việc mới. Khi mà bạn gia nhập một cái môi trường mới thì bạn phải làm sao vừa phải làm tốt cả hai cái vai trò. Bởi vì nếu bạn biết cách làm việc, tức là về chuyên môn của bạn rất là cao, nhưng tuy nhiên thì bạn lại không có những cái skill để làm việc cùng với nhóm thì nó không tốt. Và trong khi ví dụ bạn lại có quá nhiều cái skill để làm việc nhóm, rồi là giao lưu với đồng nghiệp rất là tốt, nhưng trong khi mà cái về chuyên môn của bạn không tốt thì nó lại cũng không phải là hay lắm trong một cái tập đoàn. Mình thấy như mình cũng chia sẻ là các tập đoàn thì họ luôn có những cái chính sách đấy, chính sách để hỗ trợ những cái nhóm nhân viên đó, nhân viên người nước ngoài hay nhân viên có những cái điều kiện đặc biệt đấy để hòa nhập với cái môi trường làm việc. Với cái quan điểm cá nhân của mình cũng như cái trải nghiệm của mình, thì khi mình làm việc với những cái công ty nước ngoài lớn đó thì mình thấy cái mặt thuận lợi nhiều hơn. Mình nhận được rất nhiều cái sự support của đội nhóm của mình, rồi từ công ty. Họ luôn có một cái gì đấy họ muốn hỗ trợ mình để mình làm công việc tốt hơn, để mình hòa nhập với cái nhóm nhân viên tốt hơn. Nên là mình cảm thấy mình nhìn ở nó ở cái diện là positive rất là nhiều hơn so với mặt khó khăn. Sau 6 năm làm việc ở môi trường Ba Lan ấy, thì anh nhìn nhận như thế nào về môi trường công sở của đất nước này? Khi mà mình làm việc ở công ty ngân hàng HSBC thì mình cũng có cơ hội là đi đến trụ sở chính của HSBC ở bên London. Thì mình nhìn được cái phong cách làm việc, cái môi trường làm việc khác nhau giữa cùng là một công ty. Tuy nhiên là hai trụ sở lại khác nhau. Môi trường làm việc ở Ba Lan ấy, mình thấy nó nhẹ nhàng và nó không stress nhiều hơn. Tuy nhiên ở London ấy, thì khi bạn thấy là mọi người làm việc rất là hăng say. Ở Ba Lan thường là bạn cũng có những thời gian, ví dụ như bạn có 1 tiếng là lunch break, thì bạn có thể cùng đồng nghiệp bắt đầu là đi
ăn uống nghỉ ngơi sau đó lại quay lại làm việc. Nhưng mà ở London ấy, cái văn hóa mà gọi là lunch break ấy thì nó không được như ở Ba Lan, tức là mọi người không được relax như thế, mà thường bạn sẽ thấy là mỗi người sẽ thường có một cái sandwich và để cạnh ở bàn, và là họ thường là ăn luôn ở desk. Thì nó khác hơn rất là nhiều so với cái môi trường làm việc ở Ba Lan. Những công việc tiếp theo anh cũng ở Recruit hay là ở Warsaw nhỉ? Sau HSBC thì mình chuyển lên Goldman Sachs ở Warsaw. Thì anh dành bao nhiêu thời gian ở Recruit? Mình ở đó là 4 năm. Anh có một cái trải nghiệm gì thú vị ở Recruit không? Mình có một cái may mắn là mình được sống ở cả hai cái thành phố. Mà hai cái thành phố này thì nó có nhiều cái sự gọi là tương phản một chút về cái nhịp sống. Krakow thì nó là một cái cố đô của Ba Lan, thì cái phong cảnh rồi những cái tòa lâu đài rồi là những cái nơi du lịch rồi người dân thì họ có một cái nhịp sống chậm rãi, nhẹ nhàng hơn. Còn ở Warsaw thì nó là thủ đô, nó là một cái trung tâm về kinh tế, trung tâm về văn hóa, cho nên là cái nhịp sống ở Warsaw nó rất là nhanh. Nó khác hơn rất là nhiều so với Krakow. Cái chi phí cuộc sống thì nó cũng hơi khác một chút. Dĩ nhiên nó không nhiều, nhưng nó có những cái khác biệt một chút. Lotus Medical Center hân hạnh đồng hành cùng tập phát sóng này. Hiện tại anh đang là chủ doanh nghiệp của công ty Tokenomics. Có thể giúp em chia sẻ một số điều về công ty này không? Về Tokenomics thì cái business chính của bên Tokenomics đó là giao dịch mua bán Bitcoin. Ngoài ra thì bên Tokenomics thì bọn mình cũng có nhiều những cái thông tin về đầu tư. Bọn mình có nhiều những cái project mà nhiều những startup họ đang có những cái ý định, họ đang kêu gọi vốn, họ đang tạo ra những sản phẩm và họ thường chia sẻ những cái thông tin đối với mình. Ngoài những cái việc là kinh doanh thường nhật của Tokenomics thì bọn mình cũng có những cái ví dụ như xem những cái dự án này, những cái công ty này họ đang làm cái gì, cái đội ngũ của họ ra sao, và họ có cái sản phẩm như thế nào. Bởi vì dù sao mình cũng là trong một cái thị trường về tài chính cộng công nghệ, cho nên về công nghệ thì bạn cũng biết là mọi thứ nó thay đổi rất là nhanh. Nếu mà các bạn không luôn cập nhật thông tin, luôn cập nhật với công nghệ thì chỉ trong một thời gian rất ngắn thì các bạn sẽ bị thụt hậu. Và cái điều đấy là điều bọn mình sợ nhất khi mà làm trong cái lĩnh vực về blockchain rồi về công nghệ, bởi vì nó phát triển quá nhanh. Blockchain theo anh định nghĩa như thế nào? Về mặt khoa học thì nó khá là trừu tượng khó hiểu, nhưng để mà giải thích một cái câu ngắn gọn hoặc một câu đơn giản để cho mọi người dễ hiểu thì blockchain nó là một sản phẩm của cái công nghệ blockchain, tức là công nghệ chuỗi. Cũng có thể hiểu một cách nó giống như là một cái sổ cái của một cái công ty. Sổ cái của một công ty là tức là đây là một cái sổ mà nó lưu lại toàn bộ những cái giao dịch của cái công ty này. Cái công nghệ blockchain ấy nó có một cái tân tiến hơn so với những cái công nghệ bình thường hay là một cái sổ cái bình thường, đó là toàn bộ những cái giao dịch trên blockchain, hay là mình có thể liên tưởng nó với cái sổ cái của công ty đi, thì toàn bộ những cái giao dịch của cái công ty đó nó sẽ được lưu lại trong cái sổ cái đó, tức là cái blockchain, và toàn bộ những cái giao dịch đó thì được xác minh bởi tất cả những người tham gia trong cái mạng lưới blockchain đó. Đó chính là cái định nghĩa của blockchain. Thế thì blockchain có một sự liên kết nào với tiền điện tử anh nhỉ? Tiền điện tử thì có thể hiểu nó là một cái sản phẩm trên blockchain. Blockchain thì cũng có thể hiểu nó là một cái nền tảng, nó là một cái internet để mà tạo được những cái sản phẩm trên internet hay là sản phẩm trên những cái phần mềm điện thoại, đúng không? Thì các bạn thì sẽ phải cần những cái nhà lập trình viên biết về công nghệ và họ code lên những cái sản phẩm đó trên mạng internet, trên mạng blockchain. Thì tiền điện tử nó là một cái sản phẩm của những cái kỹ sư điện tử, họ tạo lên một cái sản phẩm, một cái đồng tiền điện tử ở trên blockchain, và một cái đồng tiền điện tử đó thì nó sẽ được hiểu đằng sau nó sẽ là những cái công ty startup, những cái dự án mà họ đang có những sản phẩm mà họ tạo ra với mục đích là giải quyết những cái vấn đề, những cái bài toán đang gặp phải trong cuộc sống thường nhật cũng như là cái thị trường tài chính. Tạo nên một đồng tiền điện tử, đây cũng là một cách để một công ty họ gọi vốn để người đầu tư có thể đầu tư vào cái dự án của họ. Sẵn tiện anh giúp em định nghĩa luôn từ Bitcoin. Thì Bitcoin thì khi nhắc đến thị trường điện tử thì mọi người sẽ biết nhiều hơn là về Bitcoin. Bitcoin là một đồng tiền điện tử đầu tiên được tạo ra từ năm 2008 và được chính thức ban hành vào 2009. Và đây là cái đồng tiền có vốn hóa lớn nhất trong cái thị trường tiền điện tử. Cái câu hỏi là ai là người tạo ra Bitcoin thì đến thực sự là bây giờ cũng không ai có thể chắc chắn được ai là người tạo ra Bitcoin, mà mọi người vẫn luôn biết, mọi người luôn gọi người tạo ra Bitcoin đó là ông Satoshi. Không ai biết ông ấy là ai cả, nhưng cái idea của ông ấy tạo ra cái đồng Bitcoin trên cái công nghệ đấy, đó là một cái
Nền tảng chính là một cái bước ngoặt của công nghệ để tạo ra tất cả những cái nền tảng khác, những cái đồng tiền khác trong tương lai. Theo như em hiểu thì Bitcoin là một cái sản phẩm tài chính mà nó kết hợp với công nghệ, và Bitcoin là một cái nhánh nhỏ, một cái đồng tiền trong thị trường tiền kỹ thuật số. Vừa rồi ấy, ngày 19 tháng 5 ấy là một cái cú sốc trong thị trường, nó tụt giảm rất là nhiều về đồng Bitcoin và tất cả những cái đồng tiền khác ấy. Anh có cảm nhận gì về cái đợt sụt giảm này không? Thực ra đấy là như vậy là mình cũng biết là Hoàng cũng tham gia, cũng để ý cái thị trường này đúng không? Nhưng có một cái vấn đề đây là cái thị trường Bitcoin ấy, nó là một cái thị trường rất là mới. Thị trường điện tử nói chung nên nó là một cái thị trường mới đối với những nhà đầu tư. Vì nó là cái thị trường mới nên khi mà có một cái biến động gì đó thì thường những cái tạp chí, những cái media, báo đài là họ thường là muốn viết về nó, muốn nói về nó, bởi vì khi đó là người ta rất là quan tâm. Cái ngày 19 tháng 5 đó nó sụt giảm nhiều như vậy và mọi người chỉ để ý đến là thị trường điện tử và Bitcoin thôi, giá cả Bitcoin thôi. Tuy nhiên thì mọi người không để ý những cái thị trường khác, những thị trường truyền thống như thị trường tài chính, thị trường vàng, thị trường dầu mỏ, gọi là hàng hóa commodities. Trong cái thời gian đó thì nó cũng có cái điều chỉnh, nhưng điều chỉnh nhẹ thôi chứ nó không điều chỉnh mạnh như là cái thị trường tiền điện tử. Theo mình ấy, thì cái lý do mà cái ngày 19 tháng 5 mà nó điều chỉnh giá cả nhiều như thế bởi vì cái thị trường tiền điện tử nó là một cái thị trường rất là mới. Cái số người mà nhà đầu tư hiện tại đang đầu tư vào cái thị trường tiền điện tử là những cái nhà đầu tư đơn lẻ. Thì cái số đấy là chiếm rất là đông. Những nhà đầu tư đơn lẻ là sao? Những người là chưa có nhiều kinh nghiệm về cái thị trường này, họ không hiểu nhiều cái thị trường này. Đó. Và họ đầu tư theo cảm xúc nhiều hơn. Khi mà họ nhìn thấy cái giá cả biến động mạnh một chút là họ đưa ra những quyết định mang tính cảm xúc, là họ cũng bán tháo bởi vì họ nghĩ là thị trường này kết thúc rồi, sập rồi, nếu mà không bán chốt lỗ đi thì có thể nào họ sẽ bị thua thiệt. Tuy nhiên thì những cái tổ chức đầu tư cũng như những cái quỹ đầu tư họ có kinh nghiệm lâu năm, họ đầu tư trong thị trường này với cái tầm nhìn xa hơn rất là nhiều. Họ nhìn cái thị trường này là 5 năm tới, 10 năm tới và có thể là mãi mãi. Chính những cái thời điểm mà giá cả sụt giảm rất là nhiều ấy thì lại là một cái cơ hội cực kỳ tốt để cho họ lại thu gom thêm cái tiền điện tử. Cái cách đầu tư của những cái nhóm người đầu tư nó lại khác nhau rất là nhiều. Còn dĩ nhiên thị trường thì bao giờ cũng thế, nó lên rất là cao thì nó sẽ giảm. Nó luôn có cái nhịp điều chỉnh như thế. Để mà đưa ra được cái quyết định trong đầu tư thì nó đòi hỏi rất là nhiều so với là chỉ làm theo cảm xúc. Thì trong mảng tiền điện tử ấy thì em có đọc sơ qua những cái mô phỏng hoặc những cái phân tích của các chuyên gia thì thường bảo là cứ vào tháng 5 ấy là thị trường sẽ sụt giảm cực kỳ nhiều. Và đợt này thì mọi người cứ bán tháo bán đổ ở những cái nhà đầu tư mà đơn lẻ như anh cũng chia sẻ ấy. Thì đây cũng là cơ hội để các doanh nghiệp họ thu gom lại cái đồng tiền này. Đúng không anh? Theo mình thì đúng, bởi vì ngoài những cái việc mình đọc báo chí ở trên những cái tạp chí ra thì blockchain nó có một cái rất là hay là các bạn, tức là bởi vì như mình cũng giải thích ngay từ đầu là những cái giao dịch trên blockchain làm luôn được minh bạch. Mọi người luôn biết là có một cái giao dịch này xảy ra. Cái thời gian mà có điều chỉnh mạnh trong thị trường ấy, cái việc của mình là dĩ nhiên mình vẫn đọc thông tin để mình cập nhật được cái tin tức. Tuy nhiên thì ngoài cái việc ra mình còn check những cái data ở trên blockchain. Cùng cái thời điểm ngày 19, ngày 20 tháng 5 đó, mọi người check ra thì khi mà mọi người check trên những cái tài liệu on-chain thì mọi người sẽ thấy những cái ví của những cái quỹ đầu tư thì cái số lượng Bitcoin mà họ nắm giữ tăng lên. Đó là một cái điều rất là lạ. Tại sao giá cả giảm mà tổng cái lượng Bitcoin mà họ giữ trong ví của họ lại tăng lên? Thì đó là một cái sự là khi mà mình muốn đưa ra một cái quyết định gì đó thì mình phải nhìn theo nhiều cái hướng, nhiều cái data, mình collect những cái data để mình đưa ra những cái quyết định nó đúng đắn hơn. Mình không chắc chắn được là cái quyết định của mình đúng hay sai, nhưng ít nhất là mình sẽ đưa được ra những cái quyết định dựa theo một cái cơ sở nào đó, cái dữ liệu, cái dữ liệu của mình đó. Cái tháng 5 thì mình nghĩ là nếu mà để nói là tháng 5 nào cũng giảm thì cũng khó. Mỗi một cái tổ chức đầu tư hoặc thứ nào họ sẽ có những cái chiến thuật khác nhau. Nhiều khi ví dụ như ở Mỹ hoặc là ở Ba Lan chẳng hạn, khi những tháng 3, tháng 4 là những cái thời gian mà những công ty họ phải báo cáo tài chính, thì nhiều những công ty có thể là họ có những cái chiến thuật của họ là họ muốn gọi là take profit, tức là họ bán, họ chốt lợi nhuận để về sau họ là dễ gọi là công khai với các nhà đầu tư là năm nay họ đã làm gì và họ đã thu được bao nhiêu để họ trả cổ tức chẳng hạn, hoặc là để đóng thuế cho chính phủ. Nhưng tại sao nhiều khi vẫn có những cái tháng đặc biệt mà nó lại tạo ra cái sự điều chỉnh rất là mạnh, là bởi vì nó có một cái cơ sở nào đó để nó đưa ra những cái tín hiệu đó. Từ những cái chia sẻ của anh ấy thì em rút ra được là mình phải hiểu cách vận hành của một cái thị trường nào đấy trước khi để đầu tư đúng cách. Không thì mình sẽ tiền mất tật mang ấy.
Riêng bản thân anh thì có thấy thị trường tiền điện tử này trong tương lai là một cái tài sản thực thụ? Mình thì có cái niềm tin rất lớn trong cái thị trường này. Bây giờ thì cái thị trường điện tử nó còn rất là mới, cho nên nó chưa có nhiều những cái công cụ cũng như những cái chính sách đến từ chính phủ rồi những cái cơ quan mà họ giám sát cái thị trường này. Cho nên là nó có nhiều cái rủi ro hơn rất là nhiều. Bởi vì ví dụ như trong thị trường tài chính truyền thống, khi mà giá cả lên xuống rất là cao thì thường là những cái tổ chức mà gọi là quan sát về cái thị trường này họ sẽ gọi là đóng, không cho giao dịch nữa để họ bảo vệ nhà đầu tư. Tuy nhiên cái thị trường tiền điện tử thì nó chưa có những cái đó, và người ta đang xây dựng những cái policy đó để nó tạo ra một cái sân chơi lành mạnh hơn, một cái sân chơi nó có tốt đẹp hơn cho với các nhà đầu tư. Thì đây chính là một cái xu hướng mà mình nghĩ đó là cái thị trường điện tử nó sẽ trở thành một cái xu hướng trong tương lai. Hai nữa là nếu mà nói về quá khứ thì các bạn thấy là những người mà gọi là lớn tuổi hơn một chút thì họ lại thích đầu tư vào những thị trường như thị trường vàng, bởi vì nó là những thị trường truyền thống và họ biết rồi. Nhưng Hoàng thấy không, ví dụ như mình là người trẻ, mình thích công nghệ thì mình lại thường tìm những cái tài sản mà nó mang tính về công nghệ, bởi vì mình yêu thích công nghệ và mình biết, mình tin là nó trong tương lai nó sẽ tốt đẹp hơn. Cái lớp mà lớn tuổi hơn một chút thì dần dần họ sẽ thay thế bằng những cái lớp trẻ tuổi hơn. Thì mình tin là trong tương lai cái lớp trẻ tuổi đó họ sẽ lớn lên dần và họ sẽ có cái cách nhìn về cái thị trường này nó khác hơn, và nó sẽ trở thành những cái tài sản tốt hơn, tài sản theo đúng nghĩa là tài sản, và được kiểm soát với những cái quy định tốt hơn của những cái nhà chuyên gia cũng như những cái tổ chức. Thì theo em được biết ấy, khi mà mình làm về mảng tài chính, ngân hàng thì mình phải cam kết với các công ty về việc mua bán cổ phiếu, vì có những cái tin tức mà mình nắm bắt được trước cả thị trường ấy. Thì khi mà anh làm việc ở Goldman Sachs ấy, anh có trải nghiệm cái việc này không? Có, với tất cả các công ty thì hoặc là công ty lớn, công ty nhỏ thì tất cả mọi người luôn có những cái quy định riêng. Thứ nhất là để bảo vệ công ty, cái thứ hai là để bảo vệ người nhà đầu tư cũng như là khách hàng của họ. Thì trong tất cả những cái ngân hàng mà mình đã từng làm qua thì những cái vấn đề về gọi là bảo vệ thông tin khách hàng cũng như là bảo vệ thông tin nội bộ, những cái trading secrets, insider info là mọi người đều phải luôn là tôn trọng những cái rules của compliance, tức là bên pháp chế, là họ có những quy định là cái thông tin gì bạn có thể nói, thông tin gì bạn không được nói là bạn không được nói, bởi vì nó ảnh hưởng đến client rồi là những cái như thế. Dần dần thì tất cả mọi người sẽ có những cái quy định chung để tốt hơn để bảo vệ cho những nhà đầu tư. Một câu hỏi cuối cùng trong cái tiền kỹ thuật số này á, thì anh có nghĩ là thị trường tiền kỹ thuật số sẽ triệt tiêu thị trường tài chính truyền thống không? Dĩ nhiên là không có gì chắc chắn cả, mình sẽ phải đợi trong tương lai xem thế nào. Thì mình muốn đưa cho Hoàng một cái ví dụ để Hoàng tự đưa ra cái quan điểm của mình, đúng không? Thì ví dụ như trong quá khứ thì mọi người vẫn thích viết thư giấy gửi cho người thân của mình, gửi cho bạn mình qua bưu điện. Và sau đó khi mà có internet thì mọi người vẫn viết thư giấy, nhưng mà ít hơn, bởi vì họ nhận ra rằng dùng email và gửi qua internet thì nó nhanh hơn rất là nhiều và tiện lợi hơn rất là nhiều, nên mọi người chuyển từ viết thư giấy sang viết thư email. Tuy nhiên thì sau đến bây giờ, đúng không, thì đã rất lâu rồi, thì internet và bưu điện vẫn tồn tại song song. Nhìn từ góc độ từ bưu điện thì bưu điện họ lại áp dụng internet vào trong cái mô hình kinh doanh của họ để tạo ra những sản phẩm chất lượng hơn, tiện lợi hơn cho người dùng. Đó, cho nên là mình nghĩ là cái thị trường tài chính truyền thống cũng như là thị trường tiền điện tử cũng như là những cái ngân hàng kinh doanh truyền thống hiện tại thì họ sẽ song song phát triển cùng nhau để tạo ra những cái sản phẩm tốt hơn cho người dùng, sản phẩm mang tính tiện lợi hơn. Đối với mình thì mình không nghĩ là nó sẽ triệt tiêu cái thị trường tài chính truyền thống, mặc dù mình rất tin tưởng vào cái công nghệ blockchain cũng như là cái thị trường tiền điện tử. Như ban đầu anh cũng có chia sẻ, hiện tại anh đang là CEO của Oberland Group ấy. Ở công ty này anh có những cái tầm nhìn gì để phát triển? Hiện tại mình đang là điều hành chính của Oberland, và mình cũng chia sẻ một chút là mình đang rất là tự hào vì mình có một cái team là các bạn sinh viên đang học tập và các bạn vừa mới ra trường ở Ba Lan, và mọi người cùng có chung một cái lý tưởng mà muốn xây dựng Oberland trở thành một cái tổ chức uy tín ở Ba Lan, có tầm nhìn với mục đích tốt đẹp. Oberland thì mong muốn được tạo ra một cái sân chơi lành mạnh để gắn kết những cái bạn trẻ sinh viên Việt Nam đang học ở Ba Lan, cũng như là những cái bạn trẻ mà đang có nhu cầu là đang muốn tìm hiểu ở Ba Lan và muốn sang Ba Lan du học.
cũng như là những cái doanh nghiệp của Việt Nam ở Ba Lan, rồi cũng như doanh nghiệp của Ba Lan có một cái sân chơi, có một cái tổ chức nào đó để tạo ra một cái sân chơi cho tất cả mọi người cùng giao lưu, để trao đổi kiến thức cũng như là hỗ trợ lẫn nhau trong công việc. Và Ba Lan thì với một cái tầm nhìn là muốn tạo ra những sản phẩm có mang tính giá trị cao về kinh tế cũng như là giá trị về tinh thần. Anh có thể giúp em chia sẻ một số sản phẩm truyền thông hiện tại mà Ba Lan đang khai thác? Ba Lan thì hiện tại thì đang tập trung nhiều vào cái giai đoạn là gắn kết cộng đồng, nên Ba Lan tạo ra rất là nhiều những cái sản phẩm mà mang tính gọi là truyền thông. Đầu tiên thì Ba Lan là có Magazine. Magazine thì là một trang tạp chí mạng. Toàn bộ những cái content mà được viết trên Magazine là được tạo ra bởi những cái bạn content writer đang học tập và đang làm việc ở Ba Lan. Và những bạn này thì đã được tuyển chọn qua những cái vòng phỏng vấn cũng như là kiểm duyệt rất là khắt khao rồi. Để viết được một cái bài trên Magazine thì các bạn cũng phải đi nghiên cứu rất là nhiều, đọc sách báo rồi đọc nhiều nguồn tài liệu khác nhau, sau đó tổng hợp lại để viết được ra những cái bài viết chất lượng như thế. Rồi cái sản phẩm thứ hai đó là cái sản phẩm Radio. Radio thì nó thiên về một cái hướng về đời sống tình cảm nhiều hơn. Đây là một cái kênh audio trên YouTube cũng như trên Spotify để cho các bạn có thể là chia sẻ những cái tâm tư tình cảm, rồi những cái bài nhạc nó thiên về tinh thần, nó giải trí rất là tính giải trí rất là cao, nó rất là nhẹ nhàng và relax đó. Còn một cái sản phẩm hiện tại đó là cái sản phẩm Podcast, thì đây là một cái sản phẩm mà mình rất là tâm đắc và mình rất là thích cái sản phẩm này, bởi vì nó mang một cái tính chuyên nghiệp hơn rất là nhiều so với hai cái sản phẩm trước. Podcast nó là cái sản phẩm mà nó là một cái chương trình gắn kết những cái vị chuyên gia Việt Nam đang làm việc ở Ba Lan, cũng như là những cái chuyên gia người Ba Lan hoặc những chuyên gia người nước ngoài đang làm việc tại Ba Lan. Đó, thì họ có cái cơ hội khi mà họ đến cái chương trình Podcast thì họ có cái cơ hội được chia sẻ những cái kiến thức của họ trong cái chuyên môn của họ, và nhiều khi cũng là họ cũng có thể chia sẻ những cái đời sống cá nhân, cái kinh nghiệm sống của họ. Khi mình là sinh viên thế, mình có rất nhiều những cái câu hỏi tò mò, thắc mắc, thắc đáp, bởi vì mình chưa có cơ hội để mình chạm được đến những cái trải nghiệm của họ khi mà những chuyên gia họ đã trải nghiệm rồi đấy. Ba Lan có cái chương trình Podcast đó thì nó sẽ là một cái cầu nối để cho rất là chuyên nghiệp, để cho tất cả mọi người cùng được chia sẻ, cùng được gắn kết, cùng được hỗ trợ lẫn nhau. Trước đây Ba Lan cũng đã từng tổ chức những cái buổi tọa đàm sinh viên để các khách mời có thể giúp các bạn sinh viên hướng nghiệp tốt hơn, chọn trường, chọn ngành, và cũng như là viết CV hoặc là biết sơ qua về những cái vòng tuyển dụng. Thì em nghĩ cái chương trình Podcast này nó như là một cái chương 2 viết tiếp cho cái chương trình tọa đàm sinh viên offline của những lần trước. Lotus Medical Center hân hạnh đồng hành cùng tập phát sóng này. Bên cạnh những cái sản phẩm về truyền thông ấy, thì Ba Lan hiện tại vừa ra mắt sản phẩm tài chính là về chuyển tiền. Anh có thể giúp em chia sẻ đôi lời về cái sản phẩm này? Chuyển tiền là một cái sản phẩm mới, và đây là một cái sản phẩm về công nghệ thiên tài chính của Ba Lan. Sản phẩm chuyển tiền thì được tạo ra để phục vụ cái nhu cầu giữa Việt Nam và Ba Lan, những cái bạn sinh viên cũng như là những bậc phụ huynh đang ở Ba Lan mà có nhu cầu là muốn gửi cái sinh hoạt phí cho con cái. Nhiều khi mọi người sử dụng những cái công cụ mà để lưu chuyển, tức là để gửi cái sinh hoạt phí, đối với quan điểm của mình thì nó không được an toàn cho lắm. Thế tại sao mình muốn tạo ra một cái sản phẩm mà có thể phục vụ được cái nhu cầu của các bạn và giúp các bạn có những cái giao dịch nó an toàn hơn. Hiện tại chuyển tiền thì nó là một cái sản phẩm mới ra mắt, nên là chuyển tiền đang muốn thu thập rất là nhiều những ý kiến từ người dùng để mình xây dựng được những cái sản phẩm này tốt hơn trong tương lai. Thì mọi người có thể vào trang web là ochuyentiền.com để trải nghiệm cái dịch vụ chuyển tiền giữa Việt Nam và Ba Lan mà Ba Lan cung cấp. Bên cạnh đấy thì anh có thể chia sẻ giúp em một số sản phẩm sắp tới mà team mình có thể ra mắt. Thời gian tới thì Ba Lan vẫn sẽ tiếp tục tập trung nhiều vào những cái sản phẩm hướng tới là gắn kết cộng đồng. Nên Ba Lan sẽ tạo ra nhiều những cái event, những cái workshops hoặc những cái event mà gắn kết được những bạn sinh viên cũng như là những cái doanh nghiệp, để họ có những cái sự trao đổi tương tác với nhau. Từ đó thì họ có thể tìm ra được cái điểm chung, cái nhu cầu chung, và có thể họ hợp tác cùng với nhau trong tương lai. Đó, tạo ra những cơ hội việc làm chẳng hạn. Hay nữa là Ba Lan cũng sẽ tạo ra những cái chương trình ví dụ như mentor. Vì như Hoàng biết là trong chương trình Podcast thì có rất nhiều những chuyên gia tham gia cùng với mình. Mỗi người chuyên gia họ lại có những cái
chuyên môn về cái lĩnh vực của họ. Podcast cũng sẽ là một cái nơi mà để đưa ra những cái thông tin để các bạn biết các bạn đang quan tâm đến cái lĩnh vực nghệ thuật, các bạn đang quan tâm đến cái lĩnh vực tài chính, thì các bạn thấy có cái chương trình này, cũng có một cái chuyên gia này, anh ấy cũng có thể là đưa ra cho mình những cái lời khuyên để mình chuẩn bị những cái CV của mình chẳng hạn như thế. Thì podcast của Ba Lan cũng sẽ là một nơi để cho các bạn contact. Thì ví dụ như các bạn có câu hỏi gì đó, muốn contact cùng với một chuyên gia nào đó trong một cái lĩnh vực nào đó, thì các bạn có thể gửi email về cho Ba Lan Team. Mọi người sẽ giúp các bạn tìm được những cái mentor, những cái người mà có thể có những cái ảnh hưởng đối cái những cái thắc mắc của các bạn chẳng hạn. Ngoài những cái việc mà công việc rồi là những cái mà nó nặng nhọc ra một chút, thì Ba Lan cũng sẽ tạo ra những cái sản phẩm, ví dụ như cái buổi giao lưu văn hóa văn nghệ Acoustic Night, thì các bạn sẽ có những cái thời gian ví dụ như học tập trong tuần vất vả, thì cuối tuần mình có thể đi nghe những cái bản nhạc live, rồi uống những cốc cà phê, trà chanh chém gió, cũng giống như ở Việt Nam. Những cái đấy thì ở Việt Nam nó không có gì là xa lạ, nhưng ở Ba Lan thì có khi nó là những cái xa xỉ. Thì Ba Lan ấy không chỉ là một cái cầu kết nối giữa sinh viên với những thế hệ đi trước để truyền đạt lại kinh nghiệm, nó là cái cầu kết nối giữa sinh viên với doanh nghiệp, hai bên cùng nhau hợp tác tạo nên những cái sản phẩm cho cộng đồng, và cũng là một cái cầu nối tạo ra cái sân chơi cho các bạn sinh viên giao tiếp với nhau. Em thấy khá là bổ ích. Mình đi một tí về đời sống cá nhân của anh đi. Cái một lần vấp ngã nào mà anh nhớ nhất không? Lần vấp ngã thì dĩ nhiên là vấp ngã nhiều, có khi đầu gối mình là có khi là tím rất là nhiều rồi. Nhưng mà để mà chia sẻ một cái nó gần gũi hơn so với những cái đối tượng đang theo dõi podcast, thì có thể là những cái bạn sinh viên thì nhiều hơn. Đó là cái thời gian mình đi xin việc. Cái thời gian đó thì mình cũng gửi CV tất cả các mọi nơi. Thì mình cũng được nhận được những cái cuộc điện thoại để phỏng vấn, gọi là phone interview, trước khi mình được mời đến văn phòng để phỏng vấn chính thức. Có một cái lần là khi mà mình đăng ký với công ty đó, thì cái recruiter họ không phải là người Ba Lan, và họ cũng không base ở Ba Lan, mà recruiter là ở một cái nước khác, và họ chỉ có thực hiện là phone interview. Sau đó họ sẽ lại schedule cái interview với cái team leader, team manager ở Ba Lan. Cái vấn đề khó khăn ở đây đó là cái người recruiter mà họ lại ở một cái quốc gia khác, thì nhiều khi cái trình độ chuyên môn của họ không nắm bắt toàn bộ được, ví dụ như cái luật pháp cái thứ ở Ba Lan, thì nhiều khi là họ cũng có thể đưa được ra, tức là họ sẽ đưa ra những quyết định hoặc những cái cách làm việc của họ là bị sai. Cái hồi đó của mình đó là mình nộp CV và mình nhận được cái cuộc điện thoại là từ một recruiter từ nước khác, và họ hỏi những cái tiêu chuẩn của mình, ví dụ như cái mà có work permit không, có giấy phép lao động ở Ba Lan không, thì có đủ tiêu chuẩn để được đi phỏng vấn vòng tiếp theo, được làm việc với công ty này hay không. Hồi đó thì mình cũng mới ra trường, thì mình làm sao biết là cái giấy phép lao động người này, work permit nó là cái gì, mà mình chỉ biết là mình vừa mới ra trường, mình muốn gửi CV và mình muốn được interview và mình được đi làm việc. Thì lúc đó thì recruiter thì mình bảo tôi không có cái giấy phép gì cả, tôi chỉ có là sinh viên, thì tôi chỉ có mỗi cái thẻ sinh viên. Đó thì recruiter mới bảo thế không được rồi, cậu là người nước ngoài thì cậu không phải có cái giấy phép lao động thì công ty mới nhận được cậu. Mình lúc đấy là mình cũng thấy là hơi bị thiệt thòi, hơi bị hụt hẫng, bởi vì mình cũng được học trong một cái môi trường ở Ba Lan cũng như người Ba Lan, mà tại sao bây giờ mình lại phải cầu kỳ thế mình mới xin được cái công việc. Nhưng mà lúc đấy vì cái kiến thức của mình không biết, thì mình ok vậy thì để tôi tìm hiểu thêm xem như thế nào. Thì recruiter cũng xin lỗi rồi các thứ, rồi họ cũng gọi là gạch mình ra khỏi danh sách. Thì đấy là mình đã bị mất đi một cơ hội. Thì sau đó thì mình mới tìm hiểu trên mạng, tìm hiểu trên những cái trang của chính phủ Ba Lan đó, thì có những cái thông tin là nếu bạn là sinh viên ở những cái trường đại học của Ba Lan, bạn tốt nghiệp và bạn có bằng ở Ba Lan, thì nghiễm nhiên là bạn có quyền làm việc ở các công ty ở Ba Lan. Hoặc nếu các bạn chỉ là sinh viên chưa có bằng đại học Ba Lan, thì các bạn vẫn có thể xin được những cái internship hoặc những cái part time. Đấy là luật nó cho ra. Thì ngay sau đó mình bây giờ mình đã biết rồi. Bây giờ nếu mà recruiter đấy, mình không biết số thôi, chứ nếu mà mình biết số người đấy, có khi mình gọi lại, mình bảo thế này tôi giải thích cho ông luật như này là tôi phải được đi phỏng vấn. Sau cái lần đó thì mình biết được cái luật của Ba Lan là như vậy, thì mình lại tự tin hơn, mình bắt đầu lại giải CV khắp trốn. Thì sau đó là mình lại có được cái phone interview. Nhưng mà lần này khi mà recruiter hỏi là mình về vấn đề đấy, mình tự tin lắm. Mình tôi đọc ở trên tờ kia nào, cho nên không cần đâu, ông cứ mời tôi đến phỏng vấn đi, rồi mọi việc sẽ êm đẹp thôi. Cái đó là mình, những cái nhỏ nhỏ thôi nhưng mà nó giúp mình rất là nhiều. Hoặc là khi mà bạn viết CV, những cái dòng nhỏ, ví dụ cho phép công ty được sử dụng cái CV của bạn để làm những cái mục đích về tuyển dụng. Những cái đấy nhiều khi nó là cái nhỏ, nhưng mà nếu mà
các bạn biết được điều đấy và các bạn điền vào CV thì khi nó sẽ thuận lợi hơn rất là nhiều cho những cái recruiter để họ làm được cái công việc của họ. Đó, thì mình nghĩ là đấy là cái lần đấy là mình vất vả hụt hẫng, nhưng mà mình lại học được một cái tức là một cái knowledge rất là tốt để nó là cái tiền đề sau đó mình tìm được việc của mình. Vậy thì anh định nghĩa từ thành công là như thế nào? Mỗi người thì có một cái định nghĩa về thành công khác nhau. Có những người thành công nó đơn giản, nó chỉ là sáng ngủ dậy, nhâm nhi tách cà phê, nghe một bản nhạc du dương, thế là cảm thấy là cuộc đời nó vui vẻ, là thành công đối với họ rồi. Nhưng có những người thì họ có những cái đam mê cháy bỏng hơn, thì họ có những cái target trong cuộc đời của họ, thì khi phải đạt được cái target đó thì họ mới cảm thấy là họ thành công. Với mình thì thành công thì nó cũng đơn giản lắm, nó cũng giống như kiểu khi mình có một cái kế hoạch gì đấy mà mình đạt được thì mình cảm thấy thành công và mình cảm thấy nó đã, thì đấy là cái định nghĩa của mình với thành công. Đó cũng là lý do của cái podcast này, thước đo của thành công ấy. Thì thành công mỗi người sẽ có một cái định nghĩa riêng dành cho họ. Thì đôi khi thành công của em rất là nhỏ thôi, kiểu như là qua một môn hoặc là được điểm 4, điểm 5 trên cái thang điểm là 5 tối đa của Ba Lan ấy, là mình đã đủ vui rồi. Và có khi những cái thành công đao to búa lớn hơn là phải làm ông này bà nọ, thì mỗi người lại khác nhau về cái thang đo đấy. Nhưng mà cái chìa khóa nào để giúp anh đạt đến những cái thành công? Đối với cá nhân mình thì chìa khóa thành công của mình nghĩ là cái tính chủ động. Mình đi du học ở Ba Lan thì cũng ở bên này cũng không có gia đình, thì trong mọi việc là mình cũng phải tự sắp xếp, từ cuộc sống riêng tư đến cái công việc của mình. Sau khi hoàn thành việc học thì mình cũng lại phải chủ động xin việc. Cũng không có nhiều người để gia đình cũng không ở bên cạnh mình để support mình những cái việc đấy, cho nên mình luôn phải chủ động. Rồi khi những cái lần mà vấp ngã như thế, cái hồi mà mình bắt đầu đi làm cái thứ thì cái group sinh viên, tức là cái cộng đồng sinh viên ở Ba Lan nó không có nhiều, để những cái anh chị lớn hơn cũng không có điều kiện để chia sẻ những cái kinh nghiệm như thế, thì lúc đấy mình cũng không có ai để hỏi. Đó, vì mình cũng lại phải chủ động, mình tìm trên internet, mình phải tìm trên ấy. Nhưng cái mindset của mình đó là tại sao mình ở Ba Lan mình được điều kiện cũng giống như người ta, tại sao mình lại như thế? Thì mình phải nhìn theo một cái hướng tích cực hơn là chắc chắn là chính phủ Ba Lan họ cũng sẽ phải tạo điều kiện tốt như thế để cho những cái người như mình, cho nên mình không có lý do gì mình phải từ bỏ ngay từ lúc đó, mà mình phải chủ động, mình tìm hiểu để mình hiểu hơn và mình làm được cái việc mình muốn. Thì theo mình nghĩ thì cái từ chủ động thì nó là cái chìa khóa thành công của mình. Ví dụ như là trên một cái thước nó có từ 0 đến 10, thì anh sẽ đánh giá mình bao nhiêu điểm ở những cái khía cạnh như là sự nghiệp, sức khỏe và những cái hoạt động cộng đồng ấy? Để mà đưa ra được con số mà mình cảm thấy hài lòng thì cũng hơi khó, cho nên là mình sẽ đưa ra một con số nó chung chung trong tổng 3 cái khía cạnh mà Hoàng vừa nói. Thì mình nghĩ là con số 6. Mình thích con số 6 vì nó diễn tả được cái tình trạng của mình hiện tại, cũng như là cái giai đoạn cuộc đời của mình hiện tại. Mình cũng đang cái lứa tuổi gọi là giữa, thì mình cảm thấy về sự nghiệp mình cũng thấy ok, cũng có một công việc nó cũng không phải là tồi, và mình cũng yêu thích cái công việc đấy. Về sức khỏe thì mình cũng không ốm đau, vì mình vẫn giao lưu bạn bè, đi chơi thể thao thì nó cũng khá là ok. Về cộng đồng thì hiện tại thì mình cũng đang cố gắng làm những cái việc nó mang tính tinh thần nhiều hơn, nó mang tính xây dựng cộng đồng nhiều hơn, thì nó cũng bổ trợ cho cái con số 6 mà mình muốn đưa ra. Thế thì có một cái sự thay đổi nào trong cái thang đo này anh muốn cải thiện không? Để thay đổi thì dĩ nhiên là những cái việc ví dụ như là về công việc cái thứ của mình thì mình phải luôn chủ động, đúng không? Mình phải luôn có cái target của mình để mình tiếp tục hoàn thành mục tiêu này, mình phải có mục tiêu khác, thì cái đấy là cái cá nhân của mình. Và sức khỏe dĩ nhiên là mình phải có cái rèn luyện thể thao, rồi cái đấy là mình cũng phải là về cá nhân. Tuy nhiên thì nếu để mà mong muốn thì mình muốn có nhiều những cái đóng góp về mặt tinh thần cho cộng đồng nhiều hơn. Thì đấy là cái điểm mà mình muốn thay đổi dần trong tương lai. Khi mà mình tạo ra một cái giá trị gì đấy, đối với mình khi mà cảm thấy tạo ra một cái giá trị về tinh thần ấy, nó cảm thấy nó đã lắm, bởi vì cái giá trị tinh thần nó sẽ tồn tại rất là lâu. Cái giá trị vật chất thì nó có thể ngày hôm nay nó quan trọng, nhưng ngày mai nó không còn quan trọng nữa. Nhưng nếu mà nó có một cái giá trị về tinh thần thì nó sẽ đi mãi. Có những người tiếp nối khác, họ nhìn một cái sản phẩm mình đã tạo ra, mình nói đây là một cái sản phẩm tinh thần, đối với họ thì mình nghe được những cái điều đấy, mình cảm thấy đấy là cái giá trị tinh thần. Mình là thành công. Mình là thành công. Lời cuối cùng thì bên cạnh cái sự chủ động mà anh muốn truyền đạt đến sinh viên ấy, anh có một cái sự nhắn nhủ gì đối với các bạn về việc chọn ngành, chọn nghề, hay là với công việc đầu tiên của mình không? Mình nghĩ là sinh viên, là những cái bạn mà mới ra trường thì
nên chủ động nên chủ động tiếp tục tìm kiếm, tiếp tục giải CV đến những cái công ty mà bạn muốn làm việc trong những cái lĩnh vực mà bạn muốn thử. Tự tin lên, gửi. Bởi vì mình được học trong những cái môi trường bình đẳng, mình có những cái cơ hội cũng giống như tất cả mọi người, thì không có lý do gì mà mình không nên tự tin để thử. Khi mà các bạn có công việc đầu tiên rồi thì các bạn thử xem là các bạn có thích công việc đấy không. Nếu mà các bạn trong một thời gian các bạn cảm thấy là công việc đấy nó không đưa cho bạn theo cái hướng mà các bạn muốn, không cảm thấy mình phát triển được, thì các bạn nên xem xét và thay đổi cái công việc đó, thay đổi cái môi trường, trau dồi thêm những cái kiến thức khác. Hai nữa là sẽ khi mà các bạn thay đổi những cái môi trường đó thì các bạn lại có thêm một cơ hội là các bạn được gặp gỡ những người khác, những cái chuyên gia khác. Các bạn có thể tích lũy được cái mối quan hệ của các bạn trong cái lĩnh vực mà bạn làm việc. Nó sẽ giúp đỡ các bạn rất nhiều trong tương lai khi mà các bạn đổi một công việc mới, hay là các bạn muốn chuyển sang một kênh nhanh mới. Thì mình muốn khuyên các bạn là nên tiếp tục thử đến khi nào các bạn thấy ok, mình đã tìm được cái công việc của mình rồi, và bây giờ cái mục tiêu của mình không còn là để thử, để trải nghiệm nữa, mà mình cảm thấy muốn an toàn, thì lúc đấy mình có thể là an nhàn làm cái công việc đó, bởi vì mình có những cái mục tiêu khác trong cuộc sống. Hy vọng là trong thời gian tới mình lại có một buổi trò chuyện khác, nói về những cái sản phẩm khác của Ổ Ba Lan chẳng hạn. Cảm ơn anh đã đến với buổi trò chuyện podcast hôm nay. Cảm ơn Hoàng.